Nghe người ta nói như mấy cái nguyệt mà tốt rồi, như có gò mối đụng lên là ta để không? Tốt lắm, tốt là phải biết là bao hết rồi cho để dành. Ông lên đây dưỡng thương, bắt đầu để binh tiếp viện ở ở Cẩm Giang, ở bên Bào Cát, rồi qua rồi tiếp viện quánh để Thủ Càng qua. Cái rồi 3-4 ngày tiên quân tiếp viện, ông thấy bị đi bộ không mà hả? Quân tiếp viện tới không kịp. Rồi ông thấy ông kiệt sức quá, ông rút luôn tự sát. Ông tự sát. Hello, xin chào các bạn đã đến với kênh channel của mình. Hôm nay chúng ta cùng đi thăm mộ của ông Quan Lớn Trà Vong tại tỉnh Tây Ninh nha các bạn. Ngôi mộ của ông có một thời gian rất là lâu đã từng bị lãng quên các bạn. Rồi sau đó nhân dân của hai huyện Hòa Thành và Tân Biên đã đi tìm mộ của ông, góp tiền và công sức để xây lên lăng mộ như ngày hôm nay. Và có một điều rất là kỳ lạ là bắt đầu xây dựng lăng mộ cho ông thì trên mộ của ông bắt đầu hình thành hai cục gò mối đùng lên ở giữa mộ ông, rất là huyền bí các bạn. Nhưng mà theo mình biết thì những ngôi mộ mà có gò mối đùng lên trên mộ thì đó là một cái điều rất là may mắn, rất là tốt. Bây giờ mời các bạn theo mình đi vô mộ của ông Quan Lớn nha các bạn. Đây là một cái di tích lịch sử của ông Quan Lớn Trà Vong. Ngôi mộ của ông thì được nằm giữa cánh đồng ruộng lúa rất là mát luôn các bạn. Và đường đến mộ ông thì cũng rất là đẹp luôn các bạn, chạy qua một cái cánh đồng ruộng lúa rất là đẹp. Rồi để bây giờ mời các bạn theo chân mình, chúng ta cùng đi đến lăng mộ của ông ha. Năm 1749, ông cùng với hai người em trai là Huỳnh Công Nghệ và Huỳnh Công Thắng được triều đình nhà Nguyễn phái đến vùng đất Tây Ninh để trấn giữ biên cương. Lúc bấy giờ nước Chân Lạp loạn lạc triền miên, vua quan phải bỏ đi lánh nạn. Bọn thổ phỉ hoành hành chém giết người dân bản xứ và vượt biên sang nước ta đã quấy nhiễu rất nhiều. Trước tình hình đó, anh hùng tứ xứ nước Việt không hẹn mà kéo về Tây Ninh trợ chiến. Trong số những vị anh hùng này có 5 vị tiền bối được dân chúng gọi là ngũ hổ tướng. Trong ngũ hổ tướng có 3 anh em của ông Huỳnh Công Giảng, Huỳnh Công Nghệ và Huỳnh Công Thắng. Thuở nhỏ, Huỳnh Công Giảng học chữ nho, giỏi về thơ phú. Đến năm 17 tuổi sau lần ứng khẩu 2 câu thơ: chí làm trai, sanh làm tướng, chết làm thần, cuộc đời thành bại bởi do trời. Nên ông không tiếp tục học chữ nho nữa mà đi tầm sư học võ. Sau khi được triều đình nhà Nguyễn cử đến vùng đất Tây Ninh, 3 anh em ông chia ra mỗi người một khu vực. Riêng ông Huỳnh Công Giảng trấn giữ ở cánh rừng Trà Vong và xây thành lập ấp để bảo vệ biên cương. Những năm sau đó, đạo quân của ông thường xuyên giao chiến với quân Miên. Mãi đến năm 1782, sau một trận chiến vô cùng ác liệt, quân Miên dùng chiến thuật biển người vây thành Trà Vong suốt nhiều ngày. Ông Tả Sung Hữu Đột mở vòng vây để cho người cầu viện binh của người em trai là Huỳnh Công Nghệ, hiện đang trấn giữ khu vực Cẩm Giang ngày nay. Khi quân tiếp viện của Huỳnh Công Nghệ chưa kịp tới thì quân Miên tấn công vô cùng ác liệt. Sau nhiều lần Tả Sung Hữu Đột giữa vòng vây, tất cả binh lính đều thiệt mạng. Ông Huỳnh Công Giảng đã quay gom tưởng tiết, nhất quyết không để rơi vào tay giặc. Sau khi người em trai Huỳnh Công Nghệ tới và hay tin anh mình đã mất, ông vây thành đánh một trận rửa hờn cho người anh và tất cả binh sĩ đã hy sinh. Quân Miên phải mở đường máu chạy về qua biên giới và kể từ đó không dám xâm lăng nước ta nữa. Sau khi Huỳnh Công Nghệ chôn cất người anh trai của mình tại khu vực đồn Trà Vong, cách bờ thành cũ khoảng 2 km về hướng Bắc, mặt ngôi mộ được hướng ra suối Trà Vong. Vì người dân ở đây rất biết ơn ông nên truyền tai nhau rất nhiều huyền thoại về ông, và kể cả tổ mối trên lăng mộ ông cũng là một điều vô cùng huyền bí. Trước đây lăng mộ ông không có tấm kính bảo vệ, nhưng do ai tới cũng sờ vào tổ mối và ngày càng mòn đi rồi dẫm cả lên mộ phần, nên ban quản lý lăng mộ đã dùng tấm kính này để mọi người không tùy tiện sờ vào tổ mối nữa, và cũng như không dẫm đạp lên mộ phần của ông. Ngôi mộ Quan Lớn Trà Vong từng bị lãng quên 200 năm và không một ai biết đến. Khi đó người dân chỉ biết đó là một gò mộ bỏ hoang của người đời trước còn lại, nằm dưới gốc cây trăm cổ thụ giữa cánh đồng mênh mông nước. Mãi đến năm 1997, từ tấm bia đá được khắc bằng chữ nho trên ngôi mộ còn lại mà xác định được đó là mộ của ông Quan Lớn Huỳnh Công Giảng. Cụ ban quản lý đền đã phát động người dân hai huyện Hòa Thành và Tân Biên quyên góp sức người và của để xây lăng mộ của ông được như ngày nay. Tuy nhiên đây không phải là nơi thờ tự duy nhất của ông Huỳnh Công Giảng.
Trên vùng đất Tây Ninh, tại những nơi ông đã từng đánh trận và đi qua, có rất nhiều đền thờ và miếu thờ vị anh hùng đã có công mang lại cuộc sống hòa bình cho nhân dân. Cạnh bên bờ suối vàng thuộc lòng chảo sát chân núi Bà Đen ngày nay, có một ngôi đền của ông Huỳnh Công Giảng, khói hương nghi ngút quanh năm. Tương truyền đó là nơi tập luyện binh lính ngày xưa của ông quan lớn Trà Vong. Đến giờ người dân vẫn còn lưu truyền nhiều câu chuyện vô cùng huyền bí về ông. Lâu lâu giữa đêm trăng thanh vắng, người ta lại thấy xuất hiện một đạo quân kỳ bí, gươm sáng chói lòa, ngựa phóng như bay. Dẫn đầu là một vị tướng mặc áo bào đỏ, oai phong lẫm liệt. Đạo binh xuất hiện nhanh như chớp rồi cũng nhanh chóng mất hút vào bóng đêm của núi rừng. Các vị cao niên quanh vùng đồn rằng đó chính là đạo binh ma của vị tướng Huỳnh Công Giảng trong lúc sa cơ đã tận tiếc mà chết. Và hào khí của vị tướng anh hùng cùng đạo binh ma trung thành kia vẫn còn nguyện mãi cùng non sông đất nước. Tuy nhiên đó chỉ là những lời đồn, những câu chuyện của người xưa truyền lại. Nhưng sự thật thì công trạng khai quốc công thần của ông Huỳnh Công Giảng đối với vùng đất Tây Ninh là có thật. Và tấm lòng kính phục cũng như biết ơn của người dân Tây Ninh đối với ông vẫn còn đang hiện hữu. Dù lịch sử của nhà Nguyễn không ghi chép lại, nhưng nhân dân đã thờ và xem ông như một vị thần. Để đến ngày hôm nay, ngày giỗ của ông đã trở thành một ngày lễ hội dân gian đặc sắc của riêng vùng đất biên giới Tây Ninh. Tại trung tâm bảo tàng của cố đô Huế đã tìm lại được ấn thần vua ban cho vị tướng Huỳnh Công Giảng và cho phục chế lại theo nguyên mẫu để gửi ban quản lý lăng mộ. Mỗi năm tới ngày lễ chính, tức là ngày giỗ của ông, các đền thờ ở khắp nơi đều tới Trà Vong để làm lễ khai ấn và thỉnh về. Và sau đây mình xin kể một câu chuyện liên quan đến tổ mối trên lăng mộ của một dòng họ Nguyễn ở làng Liên Bạc, huyện Ứng Hòa, Hà Nội ngày nay. Theo dòng họ Nguyễn, nó là căn nguyên dẫn đến được nhiều người đỗ đạt và thành danh của dòng họ. Trong phả truyện của dòng họ Nguyễn viết rằng: đời ông tổ thứ nhất của dòng họ vốn là một nông dân, bản tính siêng năng phúc hậu. Nhà cụ gần núi Đội Đình, nay thuộc Mỹ Đức, Hà Nội. Thế núi tương đối khác lạ, chia thành 5 bậc, cây cối xanh tốt quanh năm. Tuy tuổi già nhưng cụ vẫn cần mẫn lên núi khai hoang và trồng cây. Một hôm ông tổ đi không về, con cháu thấy làm lạ và bèn đi tìm. Tìm đến nơi người nhà nhìn thấy cụ bị hổ sát thương nằm tại bậc thứ 3 của ngọn núi. Con cháu xót thương chia nhau đi tìm hổ trả thù, nhưng không tìm thấy. Khi quay trở lại, thấy tổ mối đùng lên phủ khắp thi thể của cụ và nghĩ đây là một điều lạ nên đắp thành nấm mồ ngay tại đó. Sau này thầy phong thủy đến xem và nói rằng đây là ngôi mộ hổ táng nằm ở thế đất đẹp, nhờ đó mà con cháu đời sau được hưởng lộc công danh khoa cử. Cũng kể từ khi ngôi mộ đời thứ nhất của dòng họ này được hổ táng, con cháu đời sau làm ăn khấm khá ngày một thịnh vượng. Đặc biệt trên con đường khoa cử công danh, việc một dòng họ xuất thân vốn là nông dân, sau này con cháu được vinh hiển, nên con cháu đời sau cho rằng từ khi cụ tổ vào ở núi Đội Đình và được âm phần tại đó, tiếp đó con cháu đời sau được thịnh vượng nhờ công dày đức lớn của cụ. Cũng theo phả truyện của dòng họ Nguyễn, nhờ cụ tổ đời thứ nhất đắc địa ở núi Đội Đình nên mới khơi nguồn phúc đức, chi nhánh thịnh vượng, nối nghiệp đèn sách tốt đẹp. Qua câu chuyện trên cho chúng ta thấy những ngôi mộ được thiên táng có những vị trí đẹp, đó là một điềm lành. Nhưng đó chỉ là những câu chuyện tâm linh. Mình hy vọng các bạn nghe và hiểu rõ hơn về hiện tượng tại sao có gò mối đùng trên ngôi mộ của quan lớn Trà Vong, cũng như tất cả những ngôi mộ có vị trí tốt đẹp tại Việt Nam mình nhé. Ủa ông, cái mộ Của ông này là như là ông hồi xưa là gò mối đùng lâu chưa? Tao ở đây coi 23 năm. Tao ở đây 22 năm. Như hồi xưa là ông Chuẩn bị làm là nổi lên đó. Để là hồi xưa là ông mất ngay cái gốc cây trăm. Cây đó đó là ông mất cây đó. Ủa mình chuẩn bị xây mà gò mối mới đùng lên không? Chuẩn bị xây rồi bữa lần. Người ta nói như gò mối đùng như là cái nguyện rất tốt. Tốt lắm, tốt dữ lắm. Ông già bà già mình rồi chết vài năm lên đùng mối đó. Giàu dữ lắm. Hồi đó năm đó tao coi cũng chắc 40 giờ 40 mấy gì. Cái bà già tao chết chắc chưa tao 40 đâu. Chắc khoảng 30 mà hồi đó tao dường như hồi chưa có vợ nữa. Tao chưa có vợ, hồi chưa tao chưa có vợ. Tao 22 tuổi rồi tao chưa vợ. Cái bà già chết. Già chết rồi 4-5 năm rồi gõ mối lên. Tao đâu biết. Sau cuối này tao có vợ á. Thì
tao sắm, tao có tiền mà tao sắm đủ thứ tới cài rồi xe hơi rồi có hết đó, cài trồng mía trồng mì mà tao thả dạt một cái bàn tay ra ngoài kinh mà thả dạt một cái cây số đất hồi xưa mà. Tại nghe người ta nói như mấy cái nguyệt mà tốt rồi, như có còn mối đụng lên là ta để tốt lắm, đúng là phải biết là bao hết rồi, tao đi dành. Nhưng mộ ông này là mình hồi xưa sao không biết ông bắt ở đây, rồi ông đánh đây là cái chỗ cái căn cứ của ông. Bên kia suối đó có bờ đê, từ đây vô mang qua mà công á, mà hồi đó đắp một tay đó mà thấy không? Vậy là hồi đó y như là đây là cái thành của ông đây. Thành là kia, đây hồi đó có bờ đê chứ. Ở đây không có bờ đê. Có bờ đê mà nhồi hết rồi. Ông lên đây dưỡng thương, bắt đầu để binh tiếp viện ở ở Cẩm Giang, ở bên Bào Cát. Rồi qua rồi tiếp viện quánh để Tụi Càng qua. Cái rồi 3-4 ngày tiên quân tiếp viện là không thấy, bị đi bộ không mà. Tiếp viện không kịp. Hả? Quân tiếp viện tới không kịp. Rồi ông thấy ông kiệt sức quá, ông rút luôn tự sát. Ông tự sát. Hồi xưa mấy ông lớn gì vậy con à? Dạ. Không có để ai bắt hết à. Ngũ hổ bình tây đó là ông nè. Ngũ hổ bình tây là ông. Ông là ngũ hổ bình tây đó. Chứ nghe có nói có 3 người ông. 3 người anh em ruột. Dạ. Còn rồi 2 người kia nữa. Ở đây là kêu bằng đình hay là Đâu có, ở đây là lăng mộ lớn, lăng mộ quan lớn.